Khi nhìn vào bản đồ nước Úc, ta dễ dàng nhận thấy sự đối lập rõ rệt giữa hai nửa. Miền Tây gồm Tây Úc, Bắc Úc và Nam Úc, còn miền Đông gồm Queensland, New South Wales, Victoria, Tasmania cùng với lãnh thổ thủ đô Úc. Không chỉ cách xa nhau bởi hàng nghìn km đất hoang mạc khô cằn, hai vùng đất này còn mang trong mình những khác biệt sâu sắc về kinh tế, dân cư và văn hóa. Chính sự đối lập ấy đã tạo nên một bức tranh đa dạng, vừa bổ sung vừa cân bằng lẫn nhau, giúp nước Úc trở thành cường quốc hàng đầu ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Vậy tại sao nước Úc gần như bị chia đôi? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nha. Địa lý chia đôi hai miền Đông Tây. Miền Tây nước Úc trải dài từ Ấn Độ Dương ở phía Tây cho đến trung tâm khô cằn của lục địa, là một vùng đất rộng lớn chiếm tới gần 2/3 diện tích của cả nước. Đặc điểm nổi bật ở đây là địa hình hoang mạc và bán hoang mạc, trải rộng qua các sa mạc khổng lồ như là Great Victoria, Gibson, Great Sandy, Tanami và Simpson. Khí hậu chủ đạo là khô hạn, nhiều nơi có lượng mưa dưới 250 mm mỗi năm, khiến thảm thực vật tự nhiên ở đây chủ yếu là cây bụi, cỏ spinifex và các loại cây chịu hạn khác. Riêng với khu vực ven biển phía Tây Nam thuộc Tây Úc, quanh Perth và Albany lại có khí hậu địa trung hải với mùa hè khô nóng và mùa đông mát ẩm, tạo ra một cảnh quan xanh tươi đối lập hoàn toàn với nội địa khắc nghiệt. Nhờ vậy mà nơi này có thể phát triển nông nghiệp và sở hữu dân số đông đúc. Còn Bắc Úc lại tương đối khác biệt, với vùng Top End có khí hậu nhiệt đới gió mùa với hai mùa rõ rệt là mùa mưa và mùa khô. Trong mùa mưa, các con sông như là sông Alligator và sông Daly dâng nước, ngập cả một vùng đất rộng lớn, hình thành các đầm lầy ngập mặn và rừng tràm. Đến mùa khô thì khung cảnh biến đổi thành những đồng cỏ vàng úa, nóng bức và khô cằn. Xa hơn về phía trung tâm, thị trấn Alice Springs và dãy McDonnell lại quay về cảnh quan bán hoang mạc, núi đá đỏ và sa mạc cát. Trong khi Nam Úc nằm ở phần giao thoa giữa khí hậu ôn đới và khô hạn. Bán đảo Erie, bán đảo York và vùng quanh Adelaide có khí hậu địa trung hải tương tự như Tây Úc, còn phía bắc của bang lại nhanh chóng chuyển thành sa mạc. Ngược lại, miền đông nước Úc lại mang một diện mạo hoàn toàn khác. Trục xương sống địa hình ở đây là dãy Great Dividing, dãy núi kéo dài hơn 3.500 km từ bán đảo Cape York ở Queensland xuống đến Victoria và thậm chí tiếp nối sang Tasmania qua cấu trúc địa chất tương đồng. Phía đông của dãy núi này là một loạt đồng bằng ven biển màu mỡ, nơi tập trung hệ thống sông ngòi lớn. Các con sông như là Hunter, Hawkesbury, Shoal Haven ở New South Wales hay là Yarra ở Victoria đều bắt nguồn từ dãy Great Dividing và đổ ra biển, tạo thành một thung lũng xanh tươi. Phía tây dãy núi, địa hình mở ra các cao nguyên và đồng bằng nội địa, trong đó có lưu vực Murray-Darling, hệ thống lưu vực sông lớn nhất nước Úc, cung cấp nguồn nước ngọt quan trọng cho toàn miền Đông. Cụ thể hơn, Queensland rất khác biệt, nơi có khí hậu nhiệt đới ẩm ở phía bắc với rừng mưa nhiệt đới Daintree, một trong những khu rừng cổ xưa nhất thế giới, cùng với đường bờ biển ôm lấy dạn san hô Great Barrier. Còn tiến xuống phía nam, khí hậu trở nên ôn đới hơn với mùa đông lạnh và mùa hè ấm áp, tạo nên cảnh quan đa dạng từ rừng mưa cận nhiệt đới đến đồng cỏ khô. Trong khi ở New South Wales, ngoài đồng bằng ven biển còn có dãy Blue với những hẻm núi sa thạch sâu hun hút, tạo cảnh quan đặc trưng mà UNESCO đã công nhận là di sản thế giới. Tiếp giáp phía nam là Victoria, nơi có địa hình đa dạng nhất nhì xứ sở chuột túi, vùng núi cao Alper Úc với đỉnh Kosciuszko cao nhất lục địa, đồng bằng ven eo biển Bass và vùng cao nguyên Bazan ở phía tây từng là khu vực núi lửa hoạt động mạnh mẽ. Khí hậu Victoria biến đổi rõ rệt, từ ôn đới hải dương ở Melbourne cho đến mát lạnh ở gần dãy núi Alper Úc, nơi mùa đông thường xuyên có tuyết rơi dày. Còn Tasmania, hòn đảo nằm tách rời về phía nam, cũng có địa hình núi non hiểm trở với cao nguyên trung tâm, xen lẫn hồ băng, sông ngòi và rừng mưa ôn đới hiếm hoi ở Nam bán cầu. Sự đối lập về địa lý giữa hai miền còn thể hiện ở đường bờ biển. Bờ biển miền Tây trải dài hàng nghìn km nhưng phần lớn hoang sơ, khắc nghiệt và ít cửa sông lớn. Ngược lại, miền Đông có vô số vịnh, cảng tự nhiên, cửa sông và dạn san hô, tạo nên một bức tranh ven biển phức tạp và giàu sinh thái. Khí hậu cũng khác biệt rõ ràng, với miền Tây và miền Trung thường xuyên hứng chịu nắng nóng, khô hạn, trong khi miền Đông nhận nhiều mưa hơn, đặc biệt dọc theo dãy Great Dividing và vùng nhiệt đới Queensland. Ngoài ra, sự chênh lệch còn đến từ hiện tượng dòng biển. Nếu như ở phía Tây, hải lưu Tây Úc lạnh lẽo khiến cho khí hậu khô hạn và giúp cho cuộc sống trở nên khắc nghiệt hơn, thì miền Đông lại hưởng lợi từ hải lưu Đông Úc ấm áp, giúp nuôi dưỡng nhiều loài sinh vật biển và làm cho thời tiết trở nên dễ chịu hơn nhiều. Có thể thấy, nếu miền Tây được đặc trưng bởi sự rộng lớn, khô hạn và đơn điệu, thì miền Đông lại nổi bật với địa hình phức tạp, khí hậu đa dạng và hệ sinh thái phong phú.
Chính sự tương phản này đã khiến cho nước Úc trở thành một lục địa của những đối cực, nơi bạn có thể tìm thấy từ sa mạc khắc nghiệt, núi băng tuyết, rừng mưa nhiệt đới đến rạn san hô ngập nắng chỉ trong cùng một quốc gia. Quy mô dân số khác biệt. Miền Tây nước Úc tuy rộng lớn, chiếm tới 66,6% diện tích nhưng dân cư rất thưa thớt do khí hậu khắc nghiệt và chỉ chiếm 18,75% dân số, tức là 5.085.000 người sinh sống trên lãnh thổ rộng 5.120.033 km². Như vậy mật độ chỉ một người trên 1 km². Còn miền Đông nước Úc nhỏ hơn đáng kể, chiếm 33,4% diện tích nhưng lại đông dân hơn với 81,25% dân số, nhờ vào khí hậu ôn hòa hơn. Cụ thể thì ở đây có 22.035.000 người sinh sống trên lãnh thổ rộng 2.568.254 km², tức là khoảng 8,6 người trên 1 km². Vì vậy, khu vực miền Đông tập trung chủ yếu những thành phố lớn nhất cả nước như là Melbourne với 5.245.000 người, Sydney 5.143.000 người và Brisbane 2.693.000 người. Dù vậy thì miền Tây vẫn có các thành phố với quy mô đáng kể như là Perth với 2.363.000 người và Adelaide với 1.449.000 người. Xét rộng ra, trong 20 đô thị lớn nhất nước Úc, tức là có trên 100.000 dân, thì miền Tây chỉ có 3 thủ phủ là Perth của Tây Úc, Adelaide của Nam Úc và Darwin của Bắc Úc, trong khi 17 thành phố còn lại đều nằm ở khu vực phía Đông. Có thể thấy, dọc theo bờ biển miền Đông, hệ thống đô thị nối liền nhau tạo thành một hành lang dân cư dày đặc kéo dài hàng nghìn km ven biển Thái Bình Dương. Điều này hoàn toàn khác với miền Tây, nơi các khoảng trống dân cư rộng mênh mông, giữa những khu vực định cư có thể là hàng trăm km đất hoang mạc. Về mặt phát triển đô thị, miền Đông tập trung dân cư trong những siêu đô thị ven biển, còn miền Tây lại có một thủ phủ duy nhất nổi bật là Perth với vai trò gần như độc tôn. Adelaide của Nam Úc cũng là một thành phố quan trọng nhưng nhỏ hơn nhiều so với Sydney hay là Melbourne. Ngoài ra, Bắc Úc chỉ có Darwin với vài trăm nghìn dân được coi là tiền đồn phía Bắc, chứ không phải là trung tâm đông đúc. Sự tập trung dân số quá lớn vào vài điểm đã khiến cấu trúc xã hội của miền Tây dễ cảm thấy bị cô lập. Không chỉ về quy mô, sự khác biệt còn thể hiện ở thành phần dân cư. Miền Đông truyền thống là nơi đón nhận nhiều làn sóng nhập cư, từ châu Âu vào thế kỷ 19 cho đến châu Á trong nửa sau thế kỷ 20. Các thành phố như là Sydney và Melbourne trở thành trung tâm đa văn hóa, nơi người Ý, Hy Lạp, Trung Quốc, Ấn Độ và Việt Nam hình thành cộng đồng lớn mạnh. Còn Tây Úc và Nam Úc cũng có dân nhập cư, đặc biệt nhờ vào ngành khai khoáng thu hút lao động từ Anh, Ireland, Nam Phi và New Zealand, nhưng quy mô nhỏ hơn nhiều. Trong khi Bắc Úc lại là nơi mà người thổ dân bản địa chiếm tỷ lệ cao, lên tới 30,3%, cao hơn nhiều so với các khu vực khác, nơi mà tỷ lệ thường chỉ vài phần trăm. Trong những thập niên trở lại đây, làn sóng nhập cư vào miền Đông ngày càng làm tăng khoảng cách. Sydney và Melbourne trở thành thành phố toàn cầu về văn hóa đa dạng, trong khi Perth dù hiện đại nhưng vẫn mang tính địa phương, gắn liền với khu vực Ấn Độ Dương nhiều hơn là chuỗi đô thị Đông Úc. Cư dân miền Tây nhiều lần bày tỏ rằng họ có bản sắc riêng, khác biệt hơn so với miền Đông, vốn gắn với dòng nhập cư Âu Á. Chính vì thế khi bàn về dân cư, có thể thấy rằng sự chia rẽ Đông-Tây không chỉ là địa lý mà còn là câu chuyện về số lượng, mật độ và thành phần. Miền Đông đông dân, đô thị hóa, đa dạng và quốc tế hóa, còn miền Tây thưa thớt, tập trung dân cư vào vài điểm, giữ tỷ lệ cao của người dân bản địa và di sản gốc Anh. Khoảng cách đó đã góp phần nuôi dưỡng tâm lý xa cách, thậm chí dẫn đến những mâu thuẫn. Kinh tế phân hóa giữa Đông và Tây. Miền Tây nước Úc bao gồm Tây Úc, Bắc Úc và Nam Úc từ lâu được xem là kho tài nguyên của cả quốc gia. Kinh tế ở khu vực này xoay quanh khai thác mỏ và năng lượng, chiếm tỷ trọng cực lớn trong tổng sản phẩm bang và trong kim ngạch xuất khẩu toàn quốc. Trong đó, Tây Úc là nổi bật nhất, chiếm tới 17,11% GDP của xứ sở chuột túi. Nơi này sở hữu nhiều mỏ sắt, dầu mỏ, vàng, nhôm, niken, đồng, lithium và cát. Vào năm 2023, nó sản xuất tới 949 triệu tấn quặng sắt, chiếm tới 38% tổng sản lượng thế giới. Đây cũng là một trong những nhà sản xuất khí tự nhiên hóa lỏng hàng đầu thế giới với 50 triệu tấn mỗi năm. Thành phố Perth tuy nằm biệt lập ở phía Tây Nam nhưng lại trở thành trung tâm điều phối các dự án khai khoáng dài hàng nghìn km vào nội địa. Còn ở Bắc Úc, nền kinh tế quy mô nhỏ hơn nhiều, chỉ chiếm 1,43% GDP toàn quốc. Lãnh thổ này tập trung vào khai thác uranium, bauxit, mangan, vàng và dầu khí ngoài khơi. Đặc biệt phát triển một ngành du lịch thiên nhiên đặc thù với Kakadu,
Uluru và các vùng đất văn hóa của người thổ dân. Nam Úc thì chiếm 5,25% GDP toàn quốc. Nơi này có một mỏ Olympic Dam, được biết đến là mỏ uranium lớn nhất thế giới, khi sở hữu hơn 1/3 trữ lượng có thể khai thác giá rẻ của thế giới và 70% trữ lượng của Úc. Không chỉ vậy, đây còn là mỏ đồng lớn thứ tư và mỏ vàng lớn thứ 5 toàn cầu. Tổng cộng nó chứa tới 10.000 tấn đồng, 300.000 tấn uranium, 355 tấn vàng và 2.250 tấn bạc. Không chỉ vậy, Nam Úc còn phát triển năng lượng tái tạo, công nghiệp quốc phòng và sản xuất rượu vang. Adelaide chính là nơi tập trung các cơ sở đóng tàu ngầm, phát triển pin lưu trữ điện và xây dựng hình ảnh thủ phủ năng lượng sạch của Úc. Nhìn chung, nền kinh tế khu vực miền Tây có điểm chung là phụ thuộc mạnh vào xuất khẩu tài nguyên, dễ chịu tác động từ biến động giá hàng hóa trên thị trường thế giới và ít đa dạng về cơ cấu ngành nghề. Trong khi miền Đông nước Úc lại vẽ nên một bức tranh kinh tế hoàn toàn khác. Đây là nơi sinh sống của phần lớn dân số Úc, đồng thời tập trung nhiều thành phố lớn như là Sydney, Melbourne, Brisbane và Canberra. Chính vì vậy, kinh tế miền Đông nghiêng hẳn về dịch vụ, tài chính, thương mại, giáo dục và công nghệ. New South Wales là bang có nền kinh tế lớn nhất cả nước, chiếm tới 30,4% GDP, trong đó Sydney đóng vai trò trung tâm tài chính quốc tế, nơi đặt trụ sở ngân hàng, sàn chứng khoán, công ty bảo hiểm và tập đoàn đa quốc gia. Victoria cũng mạnh mẽ không kém khi chiếm 22,38% GDP, với Melbourne trở thành thủ phủ về văn hóa, thể thao, nghiên cứu và đổi mới công nghệ. Bang này có cơ cấu kinh tế đa dạng, từ sản xuất công nghiệp, giáo dục, đại học cho đến y tế và dịch vụ chuyên môn. Còn Queensland tạo ra 20,02% GDP của cả nước Úc, nổi bật nhờ sự kết hợp giữa du lịch, khai khoáng và nông nghiệp nhiệt đới. Với rạn san hô Great Barrier, thành phố Gold Coast và hàng loạt các bãi biển trứ danh, du lịch mang về hàng tỷ đô la mỗi năm. Đồng thời Queensland còn xuất khẩu khoáng sản với bauxit, than, bạc, chì, kẽm, vàng và đồng. Đồng thời là trung tâm sản xuất mía đường. Bên cạnh ba bang lớn, miền Đông còn có lãnh thổ thủ đô Úc và Tasmania. Trong đó lãnh thổ thủ đô Úc nhỏ bé nhưng cũng tạo ra 1,88% GDP với nền kinh tế vững chắc dựa vào chính phủ liên bang, dịch vụ công và giáo dục, với Canberra là trung tâm. Trường Đại học Quốc gia Úc cùng nhiều viện nghiên cứu đã tạo nên một nền tảng tri thức và khoa học mạnh mẽ. Tasmania thì đặc biệt hơn, hòn đảo này dựa vào năng lượng thủy điện, du lịch sinh thái và nông nghiệp sạch. Mặc dù chỉ chiếm 1,53% GDP, Tasmania đang ngày càng định vị mình như một điểm đến du lịch và sản xuất thực phẩm cao cấp. Điểm khác biệt rõ ràng giữa hai miền chính là tính đa dạng. Miền Tây dù giàu có nhờ tài nguyên, nhưng kinh tế ít ngành, dễ tổn thương khi giá quặng sắt hay là khí đốt sụt giảm. Trong khi miền Đông lại có sự phân bố ngành nghề phong phú, tài chính ở Sydney, công nghệ và văn hóa ở Melbourne, du lịch và nông nghiệp ở Queensland, dịch vụ công ở Canberra và du lịch thiên nhiên ở Tasmania. Điều này giúp miền Đông duy trì ổn định hơn trước biến động kinh tế toàn cầu. Sự khác biệt còn thể hiện ở liên kết quốc tế. Miền Tây nước Úc chủ yếu hướng sang châu Á như là Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc để xuất khẩu quặng sắt, vàng và LNG. Nền kinh tế khu vực này gắn trực tiếp với nhu cầu công nghiệp của các cường quốc khu vực. Ngược lại, miền Đông có mạng lưới kết nối đa dạng hơn, không chỉ thương mại hàng hóa mà còn xuất khẩu dịch vụ giáo dục, tài chính và du lịch. Sydney và Melbourne là những trung tâm đào tạo quốc tế, thu hút hàng trăm nghìn sinh viên nước ngoài, chủ yếu đến từ Trung Quốc, Ấn Độ và Đông Nam Á. Các thành phố này cũng là điểm đến du lịch nổi tiếng toàn cầu, góp phần giữ dòng ngoại tệ ổn định. Một yếu tố quan trọng khác là cơ sở hạ tầng kinh tế. Miền Tây có cảng xuất khẩu khổng lồ như là cảng Headland, nơi vận chuyển hàng chục triệu tấn quặng sắt mỗi năm và các cơ sở khai thác xa bờ hiện đại. Tuy nhiên, mạng lưới giao thông nội địa lại thưa thớt vì khoảng cách giữa các khu dân cư quá xa. Phân bổ này càng củng cố mô hình miền Tây lo khai thác, miền Đông phụ trách điều hành, quản lý và sáng tạo. Nhìn chung, nếu đặt cạnh nhau có thể thấy sự khác biệt kinh tế giữa hai miền là cực kỳ rõ rệt. Miền Tây giàu có nhưng phụ thuộc nặng nề vào tài nguyên, có tính chu kỳ, dễ lên xuống theo thị trường toàn cầu. Miền Đông thì đông dân, kinh tế đa dạng, dịch vụ chiếm ưu thế, ổn định và gắn chặt với xu thế toàn cầu hóa. Hai nửa nước Úc, một bên là cỗ máy khai khoáng, một bên là trung tâm dịch vụ đã cùng nhau tạo nên sức mạnh cân bằng, đưa quốc gia này trở thành nền kinh tế phát triển hàng đầu khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Tư tưởng ly khai của Tây Úc. Miền Tây và miền Đông nước Úc mang trong mình hai câu chuyện lịch sử và chính trị khác biệt, được hình thành từ những ngày đầu thuộc địa cho đến hiện tại. Theo đó,
Khu vực phía đông là nơi mà người châu Âu bắt đầu khám phá xứ sở chuột túi và đến năm 1788, đệ nhất hạm đội cập bến tại vịnh Sydney và thành lập nên thuộc địa New South Wales, ban đầu để giam giữ tù nhân, trong khi khu vực phía tây xa xôi lại không có ai để mắt đến. Nhưng đến đầu thế kỷ 19, người Pháp bắt đầu khám phá nơi này. Do đó vào năm 1827, người Anh đã thành lập một khu định cư tại King George Sound, về sau mở rộng thành thuộc địa sông Swan. Với lịch sử thuộc địa và dân cư đông đúc, những bang miền Đông có truyền thống chính trị lâu đời và hệ thống quản trị hành chính phát triển sớm. Đến khi Liên bang Úc được thành lập vào năm 1901, họ nắm vai trò trung tâm. Thủ đô Canberra cũng được chọn ở miền Đông để cân bằng ảnh hưởng giữa Sydney và Melbourne, qua đó cho thấy rõ tầm quan trọng chính trị của vùng này. Ngược lại, Tây Úc lại là một câu chuyện muộn màng khi mà Perth và vùng ven biển Tây Nam được định cư muộn hơn, ban đầu như một thuộc địa tự do, sau đó cũng tiếp nhận tù nhân do thiếu nhân lực. Sự cách biệt về địa lý, khi khoảng cách từ Perth tới Sydney là hơn 3.200 km, khiến cho bang này phát triển với tinh thần độc lập hơn so với miền Đông. Sự phân chia Đông Tây còn thể hiện rõ ở cấu trúc quyền lực trong liên bang. Các bang miền Đông với dân số đông hơn, thành phố lớn hơn và truyền thống chính trị lâu dài, giữ nhiều ghế hơn trong Hạ viện. Sydney và Melbourne trở thành trung tâm của các đảng lớn như là Đảng Lao động và Đảng Tự do. Trong khi các lãnh thổ miền Tây thường xuyên cảm thấy bị lép vế, dù ở thượng viện mỗi bang đều có số ghế bằng nhau. Tây Úc đặc biệt nhạy cảm về vấn đề này vì họ đóng góp rất nhiều vào ngân sách quốc gia thông qua thuế tài nguyên, nhưng lại cho rằng nhận lại quá ít lợi ích. Chính cảm giác bị bỏ rơi đó đã tạo nên một hiện tượng lịch sử đặc biệt, phong trào ly khai của Tây Úc. Ngay sau khi liên bang thành lập vào năm 1901, đã có những tiếng nói phản đối trong giới chính trị Perth, cho rằng việc gia nhập liên bang chỉ mang lại lợi ích cho miền Đông. Đỉnh điểm xảy ra vào năm 1933 khi bang này tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về việc tách khỏi Úc. Kết quả thật sự gây chấn động, với 66,23% cử tri bỏ phiếu ủng hộ ly khai. Quốc hội Tây Úc sau đó đã gửi kiến nghị lên chính phủ Anh tại London, mong được công nhận là một thực thể độc lập. Tuy nhiên, họ từ chối với lý do vấn đề này thuộc thẩm quyền của Liên bang Úc chứ không phải Vương quốc Anh. Từ đó, phong trào ly khai chính thức thất bại, nhưng nó đã để lại một dấu ấn chính trị sâu đậm. Trong những thập kỷ tiếp theo, tư tưởng ly khai ở Tây Úc không biến mất hoàn toàn. Vào thập niên 1970, phong trào ly khai Tây Úc và sau đó là các phong trào nhỏ khác tiếp tục nổi lên, chủ yếu dựa vào sự bất mãn khi mà Canberra phân bổ nguồn thu từ tài nguyên. Ngay cả trong những năm 2010, khi Tây Úc hưởng lợi từ bùng nổ xuất khẩu quặng sắt sang Trung Quốc, các chính trị gia bang vẫn phàn nàn rằng cơ chế chia thuế GST, tức là thuế hàng hóa và dịch vụ, khiến cho Tây Úc phải gánh cho các bang nghèo hơn ở miền Đông. Nhưng căng thẳng tài chính chính trị như vậy đã nuôi dưỡng một bản sắc riêng biệt, nơi người dân Tây Úc đôi khi tự gọi mình là sandgroper, dựa theo một loài côn trùng địa phương để nhấn mạnh sự khác biệt với cư dân miền Đông. Trong khi Tây Úc nhiều lần nhìn về khả năng ly khai, thì Nam Úc và Bắc Úc lại không có xu hướng này mạnh mẽ. Nam Úc thường tập trung vào việc khẳng định vai trò tiên phong về cải cách xã hội, Bắc Úc thì quá phụ thuộc vào ngân sách liên bang nên khó có khả năng vận hành độc lập. Ngược lại, miền Đông với 3 bang lớn và thủ đô Canberra luôn chi phối chính trị quốc gia, từ việc bầu chọn thủ tướng, hoạch định chính sách cho đến các cuộc trưng cầu dân ý về hiến pháp. Chính sự chênh lệch ấy đã làm cho mâu thuẫn Đông Tây không chỉ là khoảng cách về mặt địa lý mà còn là sự khác biệt trong cách nhìn nhận về liên bang. Miền Đông coi đây là nền tảng của sức mạnh quốc gia, còn miền Tây đôi khi coi đó là sự trói buộc làm giảm đi lợi ích riêng. Sự khác biệt về lịch sử và chính trị vẫn còn âm ỉ cho đến ngày nay. Dù Tây Úc chưa bao giờ tiến gần hơn đến việc độc lập sau thất bại vào năm 1933, nhưng mỗi khi có tranh chấp về ngân sách, tài nguyên hay là đầu tư hạ tầng, những câu chuyện cũ lại được nhắc lại như một lời nhắc nhở rằng Liên bang Úc không phải lúc nào cũng là một khối thống nhất. Còn miền Đông với dân số áp đảo, các thành phố lớn và trọng tâm quyền lực quốc gia tiếp tục củng cố vai trò trung tâm của mình, để lại cho miền Tây cảm giác vừa là trụ cột kinh tế, vừa là kẻ bị lãng quên trong bàn cờ chính trị toàn quốc. Kết nối giao thông yếu kém. Ngay từ khi Liên bang Úc thành lập vào năm 1901, Tây Úc đã phàn nàn rằng họ bị cô lập với phần còn lại của đất nước bởi khoảng cách hơn 3.200 km giữa Perth và Sydney trải dài qua những vùng đất hoang vắng rộng lớn như là đồng bằng Nullarbor. Việc thiếu vắng dân cư cũng làm cho hoạt động xây dựng gặp nhiều khó khăn và việc đi lại tưởng chừng gần như bất khả thi. Phải đến năm 1942, tuyến đường cao tốc Erie nối Perth về Adelaide đã được hoàn thành, trở thành xương sống trên bộ giữa Đông và Tây. Nhưng thực tế nó chỉ là một con đường dài, thẳng tắp, chạy xuyên qua vùng hoang mạc khô cằn,
ít trạm dừng và thường xuyên bị đánh giá là tuyến giao thông đơn điệu, nguy hiểm, thậm chí là dễ gây buồn ngủ cho tài xế. Đối với vận tải hàng hóa, tuyến này quan trọng nhưng chi phí cao, bởi vì quãng đường kéo dài đồng nghĩa với giá vận chuyển luôn đắt đỏ. Đường sắt cũng không khá hơn. Tuyến Indian Pacific nổi tiếng nối Sydney với Perth dài 4.352 km, nhưng đây chủ yếu là tuyến du lịch, chứ không phải giải pháp vận tải hàng ngày hiệu quả. Thời gian di chuyển kéo dài, chi phí cao và tần suất mỗi lần một tuần khiến cho nó không thể trở thành kênh kết nối chính giữa hai vùng. Thậm chí trong quá khứ, việc đường sắt mỗi bang dùng khổ sai khác nhau đã làm cho giao thông liên bang bị chia cắt, khiến cho hàng hóa phải trung chuyển nhiều lần. Dù đến nay vấn đề đã được khắc phục, nhưng lịch sử phân mảnh hạ tầng cho thấy sự thiếu thống nhất giữa Đông và Tây. Hàng không là lựa chọn phổ biến nhất, nhưng nó cũng bộc lộ điểm yếu. Chuyến bay từ Perth đến Sydney kéo dài hơn 4 tiếng, tức là thời gian gấp đôi khi bay từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh. Giá vé thường cao, phụ thuộc vào nhiều các hãng lớn như là Qatar, Virgin, Australia và Jetstar, khiến cho việc di chuyển của người dân và doanh nghiệp không hề rẻ. Perth thường được gọi là thành phố cô lập nhất thế giới bởi khoảng cách hàng nghìn km không chỉ ngăn cách nó với miền Đông mà còn làm cho nơi đây gần Jakarta, Singapore và Bali hơn là Sydney hay là Melbourne. Thực tế này khiến cho nhiều cư dân Úc cảm thấy gắn bó với châu Á, Ấn Độ Dương nhiều hơn là phần còn lại của nước Úc. Đối với Bắc Úc, tình trạng còn rõ rệt hơn. Darwin nằm ở cực Bắc, cách xa hoàn toàn trục phát triển đô thị miền Đông. Đường đi bộ từ Darwin đi Adelaide theo tuyến đường cao tốc Stuart dài 2.720 km xuyên qua trung tâm sa mạc, ít dân cư, rất khó để trở thành tuyến thương mại lớn. Đường sắt The Ghan nối Darwin về Adelaide cũng dài và đắt đỏ, vận tải hàng hóa hạn chế. Bắc Úc vì thế mà kết nối nhiều hơn với châu Á thông qua đường biển và đường hàng không, trong khi kết nối với miền Đông chỉ mang tính tượng trưng. Nam Úc với thủ phủ Adelaide có vị trí trung gian nhưng cũng thường bị coi là vùng đệm hơn là trung tâm. Adelaide kết nối với Melbourne thuận tiện hơn Perth, nhưng để đi tiếp sang Tây Úc thì lại phải vượt qua đồng bằng Nullarbor khắc nghiệt. Điều này khiến cho Nam Úc trở thành điểm trung chuyển nhỏ lẻ, chứ không đủ sức để gắn kết Đông và Tây thành một khối liền mạch. Trong khi miền Đông sở hữu một hệ thống giao thông dày đặc và liên kết chặt chẽ, Sydney, Melbourne và Brisbane được kết nối bằng đường cao tốc hiện đại, đường sắt đông đúc và hàng không giá rẻ. Canberra và Hobart cũng dễ dàng tiếp cận các trung tâm này. Sự tương phản rất rõ, trong khi người dân miền Đông có thể di chuyển giữa các thành phố lớn chỉ trong vài giờ lái xe hoặc là chuyến bay ngắn, thì người dân miền Tây phải chấp nhận khoảng cách khổng lồ và chi phí cao nếu muốn đến miền Đông. Yếu tố địa lý là nguyên nhân quan trọng nhất của sự yếu kém này. Giữa Perth và Adelaide là hàng nghìn km hoang mạc, khí hậu khắc nghiệt, dân cư thưa thớt nên việc đầu tư vào hạ tầng giao thông không đem lại hiệu quả kinh tế quá lớn. Trong khi miền Đông với dải ven biển màu mỡ, khí hậu ôn hòa và mật độ dân số cao, dễ dàng phát triển mạng lưới đường cao tốc và đường sắt hiện đại. Khoảng cách tự nhiên đã tạo nên sự phân hóa về hạ tầng mà đến nay Úc vẫn chưa thể khắc phục hoàn toàn. Hệ quả của sự kết nối giao thông yếu kém này không chỉ dừng lại ở chuyện đi lại mà còn ảnh hưởng đến tâm lý và bản sắc vùng miền. Người dân Tây Úc nhiều lần cảm thấy mình bị bỏ quên khi mà mọi quyết định chính trị và kinh tế trọng yếu đều xoay quanh Sydney, Melbourne và Canberra, trong khi Perth xa xôi ít được nhắc đến. Ngay cả ngày nay, khi công nghệ hàng không hiện đại hơn, vẫn không thể xóa bỏ thực tế rằng chuyến bay Perth-Sydney kéo dài tương đương hành trình quốc tế và giá vé không phải là ai cũng có thể chi trả thường xuyên. Vận tải đường bộ và đường sắt thì kém hiệu quả, khiến cho việc trao đổi hàng hóa liên vùng trở nên khó khăn. Vì thế, nhiều chuyên gia gọi tình trạng này là chia cắt tự nhiên của Úc, một rào cản không chỉ về kinh tế mà còn về sự gắn kết của xã hội. Và trên đây chính là lý do tại sao nước Úc gần như bị chia đôi. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.